Để về xác lập mục tiêu, tôi hy vọng rằng các bạn sẽ cần phải học lại và phải nghiêm túc, phải làm cho nó thật đúng về các cái đặt mục tiêu. Trong các cái đặt mục tiêu, điều rất quan trọng ở đây đó là chúng ta phải học cho nó chính xác. Và sáng ngày hôm nay khi chúng ta nói về su là làm cho nó đúng, và vấn đề là rất ít người trong cuộc sống có thể làm cho nó đúng được. Và một trong những điều mà chúng ta không làm đúng được là vì chúng ta không học được đúng. Và để học qua cái môi trường như thế này, chúng ta học qua 3 cái con đường. Một là nhìn những cái hình ảnh. Ở đây có 3 chữ: chữ làm, chữ là và chữ có. To be, to do, to have. Bạn phải có. Bạn muốn có thì bạn phải làm. Bạn muốn làm thì bạn phải là ai đó thì mới làm được. Và khi mà chúng ta gõ xuống ấy, thì bạn không làm được cả 3 cái điều này. Đó là chúng ta rất nhiều người có cái tỷ lệ gõ đúng. To be, to do, to have. Bạn mong muốn mình trở thành con người là ai, có những cái phẩm chất gì, có những cái năng lực gì để mình có thể làm những cái việc gì, và từ đó thì mình có được những cái gì ở trong cái cuộc sống này. Thì làm theo hướng dẫn, tưởng chừng làm cái gì đó rất là dễ, nhưng trên thực tiễn làm rất là khó. Thế tôi cũng chia sẻ với các bạn một vài cái ví dụ cuộc sống về việc tưởng vậy mà không phải vậy. Thế tôi lấy một cái ví dụ thế này. Đó là tuân thủ luật giao thông. Một ngày theo thống kê hiện tại trung bình mất đi khoảng 19 người do tai nạn giao thông. Thế thì hầu hết các cái tình huống tai nạn giao thông này nó xảy đến là do ai đó. Có thể là một trong 2 người tham gia, hoặc là người thứ 3 tham gia vào giao thông và không tuân thủ các cái quy tắc giao thông được hướng dẫn. Cho nên nó xảy đến những cái tai nạn như vậy. Thì chúng ta cũng thấy rằng là vượt đèn đỏ, rồi chạy xe ngược chiều, rồi bốc đầu và làm nguy hiểm đến những người khác. Đấy là những cái việc mà chúng ta gọi là tuân thủ. Vậy thì cái người mà càng có cái phẩm chất tuân thủ cao bao nhiêu thì người đó càng dễ ít bị phạt bấy nhiêu. Thế trong cái lớp học ở đây chúng ta thấy rằng đánh thức sự giàu có thì tôi không xử phạt đâu, anh chị em học thoải mái. Hình phạt cao nhất đây là vì các bạn đến miễn phí, thì hình phạt cao nhất có thể ở đây chỉ là dừng các bạn lại khỏi chương trình này. Còn hình phạt thông thường ở đây là đóng camera. Đóng camera thì các bạn chỉ nhìn thấy tôi thì khác gì là xem tôi trên YouTube đâu. Thì bật YouTube mà xem lúc nào chả xem chả được. Đấy, thì còn học Zoom ở đây là chúng ta cần cái sự tương tác trực tiếp. Tôi chấm bài trực tiếp từng người, tôi làm bài của từng người một, thì nó mới là học tập, nó mới là làm bài. Chúng ta thế nó mới cần chúng ta online ở đây. Thế thì để mà làm cho hướng dẫn được, thế đây có 3 điều. Bạn bạn mong muốn mình trở thành là ai? Thì bây giờ ghi xuống cái câu là ai. Là ai có nghĩa là gì? Tôi là ai? Bạn phải trả lời được cái câu hỏi bạn muốn là ai. Thì nó có rất là nhiều cái là ai. Thế thì đầu tiên bạn thường trả lời ai đó hỏi bạn là ai, thì tất nhiên là người ta có thể hỏi là bạn tên là gì, bạn sinh ngày nào, bạn sống ở đâu, phải không nhỉ? Đấy là trả lời cái câu hỏi là ai. Còn có thể nữa là số chứng minh thư của bạn là mấy, tức là bạn có chứng minh công dân của bạn không, hoặc là số hộ chiếu của bạn là mấy. Thì đấy là định danh bạn, được gọi là định danh bạn. Nhưng mà là ai ở đây nó còn có cái mà tôi vừa nói là các phẩm chất. Thế thì bây giờ bạn lại phải định nghĩa thêm là phẩm chất tốt à? Đã là phẩm chất thì nó phải là tốt chứ, người ta mới gọi là phẩm chất chứ. Phẩm chất là các cái tính tốt. Ví dụ như ở đây thì lúc này bạn đã sẽ gặp khó khăn ngay lập tức. Thế thì phẩm chất nó là cái gì? Mà tại sao chúng ta lại cần? Đấy, cần để đạt được cái gì? Ví dụ như lười biếng thì nó dễ đạt được cái an bình ở bên trong. Có cái anh sáng nay anh ngồi anh khoe, anh học viên tôi, anh ấy khoe là mức căng thẳng của anh ấy dạo này rất là tuyệt vời, chỉ có 5% căng thẳng thôi. Thì tôi mới nhủ thầm là lười như bố ấy thì 5% là còn cao. Bây giờ cứ ngồi yên không làm gì thì 5% thì có gì mà đáng khoe. Thế bây giờ chẳng làm gì cả thì cứ ngồi yên thì xong rồi suốt ngày rủ bà con lên núi ngắm cảnh ấy thì chả 5%. Thế thì còn trẻ với nó còn khoe là tôi năm nay 50 tuổi. Mà bây giờ là tôi không làm gì cả, tôi ngày tôi thư giãn, tôi ngắm biển, tôi còn có 5%. Thế tôi bảo thế này là hỏng rồi chứ. Lại còn thanh niên mới có 50 tuổi mà đã, thời xưa thì 50 tuổi là ông già, năm nay mới 50 tuổi mà bây giờ đã chuyển sang giai đoạn thư giãn rồi, là nghỉ hưu rồi, là chết rồi. Thế thì đấy là phẩm chất là gì? Đấy, phẩm chất ở đây như tôi hôm vừa rồi tôi chia sẻ các anh chị ở Hải Phòng,
khi mình muốn trở nên giàu có và thành đạt trong công việc kinh doanh của mình thì mình phải tràn đầy năng lượng, mình phải thu hút được người khác. Thì cái phẩm chất nó phải ở đây, nó phải là phẩm chất máu chiến. Cái phẩm chất ở đây nó phải là phẩm chất cái cỡ là hành động mạnh mẽ, hành động bất chấp. Phẩm chất ở đây nó phải là vượt qua sợ hãi. Bây giờ không thể nói là không sợ hãi được, mình làm người mà mình làm sao mình lại không sợ hãi được. Mình phải có cái sợ hãi, nhưng mà mình có thể vượt qua được những cái sự sợ hãi đấy. Đấy, thì đấy là cái phẩm chất. Vậy thì mình có những cái phẩm chất gì? Thế cái tính xấu là gì? Là hay chỉ hoãn. Ở cái bài trước của anh chị em đấy, có đúng không? Cái lúc trước anh ghi đấy, cái lúc mà câu hỏi là tại sao bạn này không làm nó đấy, thì có phải là bạn ghi đầy những cái sợ hãi không? Đấy là điểm A của bạn đấy. Còn nhớ cái câu ở trước không? Đấy thì cái việc mà chúng ta ở đây là chúng ta phải liên kết được với cái bài cũ, cái phẩm chất cũ ấy. Cái lý do mà chúng ta không đạt được cái điều gì đó trong cuộc sống là bởi vì chúng ta không làm để chúng ta đạt được nó. Và khi mà chúng ta không làm thì không đạt được nó. Thế thì tại sao chúng ta lại không làm? Không làm thì chính là vì chúng ta không biết. Đúng không nào? Không làm là vì chúng ta không biết. Vậy thì cái con người không biết của chúng ta đấy chính là con người hiện tại. Con người mong muốn ấy phải là con người hiểu biết. Thì hiểu biết cái gì? Đấy, ta phải ghi được cái điểm B nữa. Chúng ta phải trở thành cái con người mà. Thế thì bây giờ các bạn ghi lại cái đoạn đó, làm lại cái bài tập đó một cách chi tiết hơn về cái con người. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.